Thì anh Thành đã đem đến một bức tranh khá là toàn cảnh về cơ cấu tài sản, cơ cấu nợ của SBT. Việc sản xuất thì bị ảnh hưởng bởi thời tiết này, và tiêu thụ thì bị ảnh hưởng bởi giá đường và các loại đường nhập khẩu. Vậy thì anh đánh giá như thế nào về triển vọng của doanh nghiệp mía đường SBT? Như tôi đã nói là thị trường đường nó là một thị trường đã bão hòa. Một công ty muốn tồn tại và muốn tăng trưởng thì ngoài việc là tối ưu hóa chuỗi sản phẩm, chuỗi giá trị, đa dạng hóa chuỗi sản phẩm thì cũng phải đa dạng hóa cả những cái hoạt động kinh doanh khác ngoài đường nữa. Và SBT cũng phần nào đã thể hiện được cái tham vọng của họ trong việc là đa dạng hóa cái hoạt động kinh doanh, trở thành một tập đoàn đa ngành. Kính chào quý vị, một tuần nữa trôi qua thật nhanh và chúng ta lại cùng gặp nhau trong điểm hẹn của chương trình Chứng khoán không ngán. Và như quý vị đã thấy, ngồi cạnh Thanh Huyền ngay lúc này là anh Thành Thẳng Thắn, trưởng phòng phân tích của công ty chứng khoán Pitree. Và ngày hôm nay thì anh Thành sẽ đem đến một mã chứng khoán rất đặc biệt và xin mời anh Thành sẽ cùng bật mí tới quý vị ngay bây giờ. Đây có lẽ là một trong những mã rất là đặc biệt trong VN30, bởi vì nó là một mã nằm một ngành thiết yếu, nhưng mà cũng là một mã đại diện duy nhất cho ngành trong VN30, chính là mía đường Biên Hòa, hay mã mà chúng ta hay biết là SBT. Cũng là một mã mà có performance rất là tốt trong giai đoạn 2020. Mía đường Biên Hòa là một doanh nghiệp lớn trong ngành. Sản lượng và tổng lượng tiêu thụ của họ bây giờ là chiếm đến 46%. Chỉ riêng trong năm 2020, mặc dù là có rủi ro từ dịch bệnh, rủi ro từ thời tiết, và cái việc là khí hậu không thuận lợi do thiếu nước ở đồng bằng sông Cửu Long, tăng hạn mặn, nhưng thị phần của mía đường Thành Công Biên Hòa thì vẫn tăng lên 4%, tức lên 46%. Và nếu mà xét đến cái quá trình lịch sử phát triển thì đây là một con số rất là ấn tượng, bởi vì là ngày đầu họ phát triển là năm 1995. Thời điểm đấy họ chỉ có một nhà máy ép mía, tổng sản lượng mía lúc đấy chỉ được 8.000 tấn trên một ngày. Tuy nhiên đến thời điểm hiện tại thì họ đã nâng lên đến 37.500 tấn mía một ngày và ra hơn 4.000 tấn đường một ngày. Đồng thời với đó là 72 dòng sản phẩm sau đường, cạnh đường và sản phẩm đường, dòng sản phẩm rất là đa dạng. Vâng, anh vừa nhắc đến con số hơn 4.000 tấn đường một ngày ạ. Tôi nghĩ rằng đây là một con số rất là lớn so với những doanh nghiệp mía đường khác trong cùng ngành, đúng không anh? Nếu mà xét trong cùng một ngành mía thì thị trường ngành mía đường của Việt Nam so với lại một quốc gia Đông Nam Á khác là Thái Lan thì là một ngành thì thị trường của chúng ta nhỏ hơn. Tuy nhiên là xét trong nước, Thành Công Biên Hòa là một doanh nghiệp gọi là dominate thị trường. Chúng ta có thể thấy là nếu mà xét tổng thị trường họ chiếm 46%, nhưng nếu mà xét đến khách hàng doanh nghiệp, tức là những đơn vị sản xuất bánh mứt kẹo, những đơn vị sử dụng đường khác, thì họ chiếm đến 57%. Nếu mà xét đến sản lượng đường trong năm 2020, khi mà tổng cái sản lượng mía của cả quốc gia giảm xuống thì Thành Công Biên Hòa cũng bị giảm, nhưng giảm ít hơn. Đây là sản lượng đường của họ sản xuất được lại tăng lên đến 79%. Sản phẩm đường túi Biên Hòa thì có lẽ là đã rất quen thuộc với người dân Việt Nam rồi, và ở phần đầu của chương trình thì anh Thành cũng có chia sẻ là ngoài đường tinh thì mía đường Biên Hòa cũng hoạt động ở số lĩnh vực khác nữa, đúng không anh? Chính xác. Chúng ta có thể thấy là sản phẩm đường thì hầu như chúng ta không để ý đến bao bì in tên công ty nào, nên là một sản phẩm rất dễ bị thay thế bởi các công ty khác hoặc là bởi các cái sản phẩm từ một quốc gia khác. Vì thế nên là việc giảm giá thành, đa dạng hóa chuỗi giá trị là một việc gọi là tất cả các công ty đường phải làm được. Và với cái bề dày lịch sử 26 năm của họ thì họ cũng làm được. Ở đây chúng ta có một cái biểu đồ về cái chuỗi giá trị cây mía, thì chúng ta có thể thấy là ngoài 63 dòng sản phẩm về đường thì những cái sản phẩm sau đường, cạnh đường của Thành Công Biên Hòa thì rất là đa dạng. Ví dụ như cây mía lá với ngọn thì vào làm nguyên liệu cho điện sinh khối, bã mía thì vào làm phân vi sinh, tái sử dụng luôn trên những cánh đồng mía của họ. Và nước gọi là trưng cất từ quá trình trưng cất mía và đem bán trong các cái chuỗi siêu thị lớn như là Bixi hay là Lotte. Ngoài ra thì có rất nhiều các dạng sản phẩm khác thì ở đây không kể hết được, nhưng mà quý vị có thể theo dõi trên chat.
Vâng, đúng là một cái hệ sinh thái tối ưu các sản phẩm từ cây mía. Những sản phẩm đó thì liệu có góp phần giảm thiểu rủi ro phụ thuộc vào giá đường của SPT không thưa anh? Như tôi đã nói là những cái sản phẩm trên mục đích chính là để thứ nhất là tối ưu hóa chuỗi giá trị, thứ hai là giảm giá thành, đa dạng hóa các sản phẩm, tăng doanh thu. Nhưng mà nòng cốt của một doanh nghiệp đường đưa ra thị trường thì vẫn là sản phẩm chính là đường, và ở đây cụ thể hơn là đường trắng. Thì việc mà giá thành của đường giảm thì sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến doanh thu của doanh nghiệp. Tuy nhiên thì như tôi đánh giá là hiện tại thì giá đường trong Việt Nam nói riêng và trên thế giới nói chung thì không có nhiều rủi ro. Bởi vì thứ nhất là nếu mà xét ra trên thế giới bây giờ có 4 nước xuất khẩu gọi là top đầu, bao gồm Ấn Độ, Brazil, Thái Lan và Trung Quốc. Ngoài ra thì Mỹ và EU cũng là những nhà sản xuất đường lớn, nhưng mà họ sản xuất nội tiêu thôi, họ không xuất khẩu. Thì với Thái Lan thì điều kiện khí hậu năm nay của họ là không thuận lợi để sản xuất đường. Sản lượng đường của Thái Lan trong năm vừa rồi là 8,3 triệu tấn, giảm một mạch 43,4%. Nó đóng góp đến tổng đến 47% cái sản lượng, cái sự sụt giảm của tổng sản lượng đường thế giới. Wow. Một con số thực sự là khủng khiếp. Vâng ạ. Thứ hai là Brazil, họ chiếm đến 19% cái sản lượng đường thế giới. Đất nước gọi là thiên nhiên thuận lợi, đất đai màu mỡ, rất nổi tiếng với nhiều cái công nghiệp, cà phê, cao su và cả mía đường nữa. Thì ở bên Brazil thì họ tối ưu hóa cả cái mía đường để sản xuất nhiên liệu sinh học hay là ethanol. Khi mà giá dầu lên thì kéo theo giá nhiên liệu sinh học tăng lên, và lượng mía được chuyển sang để sản xuất nhiên liệu sinh học cũng tăng lên, và lượng mía dùng để sản xuất đường sẽ giảm xuống. Đây cũng là một yếu tố hỗ trợ giá đường. Theo thông tin chúng tôi thu thập được thì cái tổng diện tích trồng mía đường ở Ấn Độ thì phục hồi rất nhanh. Có những nơi, có những bang là đã phục hồi đến gần 40%. Và chính phủ ở Ấn Độ thì họ cũng trực tiếp trợ giá thu mua đường từ các nhà máy ép. Nên là nguồn cung của Ấn Độ trong niên độ 2020-2021 sẽ tăng lên, bù đắp cho phần thiếu hụt của thế giới. Hai yếu tố một tăng một giảm trên thì coi như là trung hòa lẫn nhau, và giá đường trong thời gian tới sẽ ổn định. Vâng, câu chuyện về giá đường thì đương nhiên là sẽ ảnh hưởng đến các doanh nghiệp rồi. Tuy nhiên về sản lượng của SPT trong năm 2020 thì ghi nhận có sự sụt giảm. Liệu điều này có ảnh hưởng gì đến doanh thu và lợi nhuận của họ không thưa anh? Sản lượng đường tuy là trong năm 2020 sụt giảm do yếu tố như tôi đã nói là hạn mặn, thời tiết không thuận lợi, làm cho tổng cái sản lượng đường của họ chỉ có sản xuất được có hơn 600.000 tấn. Tuy nhiên thì những cái doanh nghiệp đường họ có một cái gọi là có một cái lớp phòng hộ là cái hàng tồn kho của họ, nên là với cái năng lực sản xuất và tồn kho của SPT thì bảo vệ họ tốt trong cái trường hợp là sụt giảm sản lượng như trong năm 2020. Còn đường thì bản chất của đường là một sản phẩm mà thiết yếu nên nó không bị ảnh hưởng nhiều bởi dịch. Ở đây thì chúng ta có một cái biểu đồ thì các quý vị các bạn có thể nhìn thấy là doanh thu và lợi nhuận của FPT qua các năm thì tăng trưởng đều. Là lợi nhuận của năm 2020 là tăng hơn 10% so với năm cao nhất gần nhất trước đó là năm 2018. Chúng ta có thể thấy là trong năm 2020 thì biên lợi nhuận dòng bị giảm xuống. Nguyên nhân thì là do như tôi đã nói là họ phải dùng cả hàng tồn kho và cái giá thành sản xuất nó cũng cao lên, nên là cái biên lợi nhuận dòng giảm xuống. Tuy nhiên là với cái vị thế mà dominate market của họ thì cái việc mà ổn định cái chuỗi giá trị thì trong tương lai là sẽ kéo được biên lợi nhuận trở lại. Vâng, chúng ta có thể thấy là biên lãi gộp ở khoảng trên dưới 10% thì là một mức tôi nghĩ là khá thấp so với những ngành như là ngành thép hay ngành bất động sản, đúng không thưa anh? Vậy thì đặc thù của ngành liệu có phản ánh trên cơ cấu tài sản hay không, và cơ cấu tài sản của SPT thì có gì đáng lưu ý không thưa anh? Nếu mà thứ nhất là câu hỏi của bạn là chia làm hai ý. Thứ nhất là về biên lãi gộp thấp hơn 10%, và thứ hai là về cơ cấu tài sản. Thì mình sẽ phân tích ý đầu tiên trước là 10%, dưới 10% thì là cao hay thấp. Thực sự là với một ngành mà nó đã bão hòa như ngành đường, tổng sản lượng tiêu thụ nó gần như không tăng lên qua các năm, và một cái sản phẩm dễ thay thế như đường, thì cái việc mà biên lợi nhuận dưới 10% là dễ hiểu.
với một ngành sản xuất thiết yếu, sản phẩm dễ thay thế, đang bị cạnh tranh bởi ngoại nhập và thị trường bão hòa. Và việc duy trì với cái biên lợi nhuận gộp được khoảng 11% của FPT hiện tại thì mình nghĩ là nó đáng nể. Ý thứ hai là về cơ cấu tài sản. Thì chúng ta có thể thấy là trong 3 năm vừa qua, tổng tài sản tăng nhưng mà không đáng kể. Nhưng mà nếu mà xét so với năm 2015-2016 thì tổng tài sản là tăng trưởng vượt bậc, gần như là gọi là gấp 2,5 lần. Nguyên nhân chính là cái giai đoạn 2015-2016 thì nếu mà những nhà đầu tư có kinh nghiệm thì sẽ nhớ đến những cái thương vụ M&A cực kỳ là ấn tượng của ngành công Biên Hòa năm đó. Và đấy là lý do mà tổng tài sản của họ tăng lên và nợ vay thời gian này cũng tăng lên đột biến. Còn chúng ta nhìn kỹ trong biểu đồ, bây giờ chúng ta sẽ thấy là tổng tài sản bây giờ đang khoảng 18.000 tỷ. Và trong cái tượng này thì nó chiếm khoảng gần 30% chính là các khoản phải thu. Thì như vừa rồi chúng ta phân tích thì là tổng khoản phải thu của khách hàng của thành phố Biên Hòa chia làm hai nhóm. Thứ nhất là B2B, tức là nhóm business, nhóm doanh nghiệp. Thứ hai là nhóm khách hàng bán lẻ qua các kênh phân phối. Thì việc là bán cho các kênh phân phối và các cái nhà doanh nghiệp ấy, thì cái việc là có một cái lượng khoản phải thu và gọi là tất toán sau, nó là điều tất yếu. Cái việc tăng lên của khoản phải thu này cũng thể hiện là họ chiếm lĩnh thị trường nhiều hơn. Thì nếu mà so sánh kỹ thì chúng ta cũng thấy tương đối ở đây là năm vừa rồi thị phần của họ tăng 4% và khoản phải thu của họ tăng 8%, thì là cũng dễ hiểu. Thứ hai là cái khoản rất là quan trọng, gọi là gần như là để phòng hộ cho các cái tình huống thương mại và gọi là sự kiện bất khả kháng, là khoản hàng tồn kho. Hàng tồn kho của thành phố Biên Hòa năm vừa rồi thì cũng chiếm tỷ trọng khá cao. Ở đây là đến 15%, tức là 2.529 tỷ, cũng là một con số đáng chú ý. Đó là về cơ cấu tài sản, còn về cơ cấu nợ thì sao thưa anh? Về cơ cấu nợ thì chúng ta cũng thể thấy là tương đồng với cơ cấu tài sản, là trong giai đoạn 2015-2016 nợ tăng, tổng tài sản tăng. Ở đây chúng ta thấy là tổng nợ là hiện tại là 10.300 tỷ trên biểu đồ. Và cái tổng nợ này là giảm 1.200 tỷ so với năm 2018. Tính đến hiện tại thì nợ vay dài hạn chiếm khoảng 12%, gần 12% tổng nợ của doanh nghiệp. Cái khoản này là tương đương với lại cái khoản mà công ty phát hành trái phiếu để huy động vốn mua lại phần vốn góp của công ty trách nhiệm hữu hạn Apatu ở Lào, sản xuất một cái gọi là một cái vùng nguyên liệu mà chiếm đến gọi là gần một nửa tổng vùng nguyên liệu của FPT hiện tại. Quý vị thân mến, vừa rồi thì anh Thành đã đem đến một bức tranh khá là toàn cảnh về cơ cấu tài sản, cơ cấu nợ của SBT. Và chúng ta sẽ quay trở lại một chút về môi trường kinh doanh của ngành mía đường. Như anh Thành có chia sẻ ở phần trước của chương trình thì việc sản xuất thì bị ảnh hưởng bởi thời tiết này, và tiêu thụ thì bị ảnh hưởng bởi giá đường và các loại đường nhập khẩu. Vậy thì anh đánh giá như thế nào về triển vọng của doanh nghiệp mía đường SBT? Như tôi đã nói là thị trường đường nó là một thị trường đã bão hòa. Một công ty muốn tồn tại và muốn tăng trưởng thì ngoài việc là tối ưu hóa chuỗi sản phẩm, chuỗi giá trị, đa dạng hóa chuỗi sản phẩm, thì cũng phải đa dạng hóa cả những cái hoạt động kinh doanh khác ngoài đường nữa. Và FPT cũng phần nào đã thể hiện được cái tham vọng của họ trong việc là đa dạng hóa cái hoạt động kinh doanh, trở thành một tập đoàn đa ngành. Sản lượng đường organic của FPT thì dự kiến trong năm nay sẽ tăng lên đến 42.000 tấn. Nếu đúng theo cái kế hoạch của FPT và nếu kế hoạch này được thực hiện thì đến trong 5 năm nữa, tức là đến giai đoạn 2024-2025, lúc đấy thì toàn bộ cái diện tích 10.000 ha tại Lào của họ, tức tại Apatu, thì sẽ được chuyển sang là làm đường organic. Lúc đấy thì sản lượng sẽ đến hơn 100.000 tấn đường. Ngoài ra thì họ cũng sẽ tối ưu hóa cái chuỗi giá trị, tức là họ làm sao mà tăng được cái năng suất sản xuất đường hiện tại ở khu vực Trung và Tây Nguyên của họ lên từ 55-60 tấn trên một A sẽ tăng lên đến 65-70 tấn, và trữ đường cũng tăng lên. Về ngành nghề thì chúng ta sẽ thấy là hiện tại thì FPT đang liên tục là mở rộng các cái ngành nghề khác. Ví dụ như là chúng ta thấy là họ đang tối ưu hóa là điện sinh khối này, phát triển cả điện mặt trời này. Trong năm vừa rồi thì họ tăng cái sở hữu đến 6,82% của điện Gia Lai,
một công ty mà sản xuất điện mặt trời, điện gió và điện sinh khối. Sau đấy thì họ lại tiếp tục là mua lại cổ phần của xuất nhập khẩu Tân Định 41,56%, hơn 2 triệu cổ phiếu, và biến công ty này trở thành công ty liên kết của họ. Rất cảm ơn anh Thành về những chia sẻ rất cụ thể và những thông tin rất hữu ích vừa rồi. Và quý vị thân mến, quý vị nhận định và đánh giá như thế nào về mã SBT ạ? Hãy để lại bình luận ở phía dưới để chúng tôi cùng được biết nhé. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong những số tiếp theo của Chứng khoán Không Ngán.